mọi người. Xin chào mọi người đã đến channel Xàm Xí của Đức. Sau bao nhiêu ngày mài mông trên ghế thì cuối cùng video về đám cưới của chị Thảo cũng đã làm xong. Và bây giờ cùng xem cảm xúc của mọi người khi xem video ấy thế nào nhé. Rồi, ok. Đấy. Có chứ, hồi hộp lắm. Quá rồi. Nào, 1, 2, 3, riêng. Rồi, 2, 3, riêng. 1, 2, 3, riêng. Đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giấc.
chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Thôi công việc vẫn còn văng vẳng bên tai. Nên anh hôm nay có thể đi về nhà sớm hơn. Buổi tối hôm nay có món anh tính cả nhà chờ cơm. Em ơi, hôm nay đang vội đến phòng thu. Bản tin thời sự và mixtape vẫn còn đang ngấp ủ. Anh biết từ khi lấy em anh chẳng mấy khi phụ em được việc nhà. Cuối tuần vẫn bị hoát đỏ chẳng cùng em được chuyện gần xa. Thêm ngày lo viết câu hát về người ta tự hơi bao đầu. Đi diễn cho này cho kia tối về với em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì những tháng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã là hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì nhà của em thức muốn nhịn đói chờ cơm. Anh chẳng yêu em và con bạn này xin đưa tặng hai mẹ con giàu. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một sương. Đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui. Nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
mây trắng trong lành. Đến hôm nay vẫn chưa thể tin em đã về đây với anh. Như những lúc đứng dưới mái trường xưa, cùng từng xe dưới gốc cây trú mưa. Đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đưa. Khi chung trên mây ta cũng đón tương lai. Có công việc vẫn còn bằng phẳng bên tay. Để anh hôm nay có thể về nhà sớm hơn. Trong hôm nay có món anh tính cả nhà chưa cơm. Em ơi, đến phòng thu bản tin thời sự và mixtape vẫn còn đang ngấp ủ. Anh biết từ khi lấy em anh chẳng mấy khi phụ em được việc nhà. Cuối tuần vẫn bị hoa đỏ chẳng cùng em được chuyện gần xa. Nhưng ngày nào viết câu hát về người ta thở hơi bao đầu. Đi diễn cho này cho kia tối về với em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì những tháng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã là hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì những tối em thức muốn nhịn đói chưa cơm. Anh rất yêu em và con bạn này xin được tặng hai mẹ con giàu. Khi hai ta về một nhà khép đôi mi cùng một xuân.